Tôi đam mê cà phê chính xác là khoảng 17 tuổi. Nhưng mà trước đó là khoảng 11 tuổi là tôi có thời gian làm ở cà phê ở Gia Lai. Một khoảng thời gian khoảng 4 năm làm cà phê và đã cho tôi những cái thông tin, những cái cảm nhận về cà phê. Khi mà tôi học ở Nhật khoảng 5 năm, điều mà làm cho tôi cảm thấy tự ái đó là không bao giờ mà trong lớp học hoặc là không bao giờ mà đi vào một cái quán cà phê mà nghe nói đến một cái từ cà phê Việt Nam. Thì tôi mới hỏi ông thầy người Mỹ, ông đó là dạy về thẩm định về cà phê cho tôi. Tôi hỏi là tại sao, thì họ nói ở đây là một cái lớp học này là cái lớp học mà chỉ có cà phê specialty coffee thôi, và Việt Nam là chỉ có cà phê rẻ tiền thôi. Thì tôi mới rất là tự ái và tôi xác định trong đầu là tôi về phải làm cho bằng được cái mẫu cà phê như vậy. Khi mà đi học về cà phê ở nước ngoài về thì tôi đến tất cả các vùng như là Sơn La, Khe Sanh, A Lưới, Đà Lạt và Măng Đen của Kon Tum. Chúng tôi liên kết với lại các cái hộ nông dân, những người mà có những cái rẫy cà phê ở trong những cái vùng thời tiết, độ cao phù hợp và có những cái giống cà phê phù hợp. Chúng tôi cùng với lại họ áp dụng những cái kỹ thuật công nghệ mới về sơ chế, về nuôi trồng, về thu hái để mà tạo ra một cái mẫu cà phê tốt. Từ truyền đạt của Long, lần đầu tiên người dân ở xã Đạ Sa, huyện Lạc Dương biết đến khái niệm cà phê đặc sản. Tên quốc tế là Specialty Coffee. Để mà làm ra một cái mẫu cà phê theo chuẩn Specialty Coffee của thế giới thì khó khăn ở đây là chúng ta phải làm những cái công việc rất là tỉ mỉ về bón cho cây cà phê, những cái phân bón như thế nào, trồng những cái cây cỏ, những cái hệ sinh thái ở bên dưới cái lớp đất nó như thế nào để cho cái hệ sinh thái đất nó mát, nó tạo ra những cái vi khuẩn, những cái vi sinh tốt cho cây cà phê. Thì từ xưa đến giờ người Việt Nam mình thì sạc cỏ, cày xới rất là sạch rồi xịt thuốc sâu để cho không có cái gì có thể lên được, chỉ có một mình cây cà phê thôi. Nhưng mà bây giờ cách làm của chúng tôi là đi trồng ngược lại những cái hệ sinh thái đó. Chúng tôi đưa cây cà phê về với lại thiên nhiên. Trước đây thì người Việt Nam mình đi chặt rừng để trồng cà phê, còn bây giờ cà phê của chúng tôi nằm ở trong một cái cánh rừng đó, được che giấu, bao phủ bởi rừng, mây và sương gió và thiên nhiên rất là tốt. Điều đó sẽ tạo ra những cái mẫu cà phê rất là tuyệt vời. Từng hạt cà phê nguyên liệu tốt sau khi thu hái về sẽ được nâng niu khi sơ chế để làm sao giữ được mùi hương tự nhiên. Bằng kinh nghiệm của mình, Long đã đưa đến cho từng vùng những cách sơ chế khác nhau. Ở xã Trạm Hành, lần đầu tiên người ta thấy có nhà màng cho sơ chế cà phê, thay vì trước đây phơi bạt trên nền đất. Nếu mà mình phơi dưới đất thì nó sẽ rất là mùi, nó nghe mùi mốc, nghe mùi hôi đất và nó sẽ không có tốt cho một cái ly cà phê. Nhưng mà với làm phương pháp này thì cái ly cà phê nó được nâng tầm lên, những cái tinh hoa, tinh tế của cà phê nó được thể hiện lên trong ly cà phê. Với cái phương pháp sơ chế khô này thì tất cả những cái thành phần dinh dưỡng trong cái vỏ thịt cà phê này trong quá trình phơi chậm khoảng 2 tuần đến 3 tuần nó mới khô thì cái dinh dưỡng trong cái vỏ này nó thể thấm ngược lại vào trong cái nhân của cà phê. Cái dinh dưỡng trong cái nhân này nó có những cái thành phần như là đường, axit, nó sẽ tạo ra cho một cái ly cà phê của mình rất là thơm, có vị chua rất là ngọt. Chúng tôi đã đặt tên cho thương hiệu của chúng tôi đó là Shin Cà Phê. Shin là từ tiếng Nhật, là tên của người ba nuôi của tôi. Bản chất cà phê đã là tốt sẵn rồi. Bây giờ việc của chúng ta là làm đúng, không làm sai và thưởng thức những cái giá trị mà bản chất cà phê có. Hôm nay được thưởng thức những hạt cà phê do mình làm ra, nhưng đã ở một tầm giá trị khác. Vợ chồng chị Hoa không khỏi xúc động. Là hộ đầu tiên ở Lâm Đồng kiên nhẫn cùng Long làm cà phê đặc sản từ những ngày đầu khốn khó. Con đường làm cà phê đặc sản đã giúp vợ chồng chị thoát nghèo và làm giàu. Bán ra thương lái nó chỉ có 40-50 ngàn. Nhưng khi làm cho Long là chỉ nhớ cái hợp đồng năm đầu tiên là 140 ngàn. Sau này bắt đầu từ từ thì giá cà phê nó có thể là chấp chánh thì xuống 120. Nhưng nó cái giá cũng là rất cao, chị nói là chị rất cảm ơn đấy. Cao nhất thị trường. Cao nhất thị trường. 140 ngàn không ai có đâu, chỉ có chị có đấy.
Quay lại 2-3 năm về trước thì rất là khó khăn. Chúng tôi đi hướng dẫn họ làm một cách rất là bình thường của nông nghiệp thôi, nhưng mà họ nói rất là vô lý, cà phê như vậy là được rồi, nhưng mà họ không chấp nhận làm. Nhưng mà chúng tôi vẫn kiên trì, họ không làm thì chúng tôi cũng nhảy vào làm cùng với họ, và chúng tôi đã tạo ra được những cái hệ sinh thái về các hộ nông dân, họ có cái ý thức rất là tốt. Hệ sinh thái đó đang ngày càng lớn mạnh ở cả 5 vùng sinh thái. 3 năm nay, Dũng và nhiều nông dân ở Trạm Hành đã không còn sản xuất cà phê theo số lượng. Trên diện tích 13 ha, một nhịp điệu sản xuất chậm lại để từng khâu đạt chất lượng cao nhất. 100% quả chín mới được thu hái. Giống cà phê Caturra vốn có chất lượng thơm ngon hơn cả, nhưng do năng suất thấp đã bị người dân đốn bỏ. Thì nay, Dũng đang khôi phục lại. Hứa hẹn một dòng cà phê có thể chinh phục thế giới. Sau khi gặp anh Long và được anh Long chia sẻ thì hai anh em cũng chung chí hướng. Và khi đó thì mình trên con đường mình đi thì bắt đầu có thêm những cái người bạn đồng hành cùng chí hướng, và cũng mỗi người một thế mạnh. Tôi rất tin là cái sản phẩm mình làm ra thì sẽ có một ngày nó sẽ có tên trên bản đồ cà phê thế giới. Chúng tôi thu hút được rất là nhiều người nước ngoài, nhiều chuyên gia nước ngoài. Tất cả các công ty cà phê nước ngoài họ đều rất là quan tâm, và họ đang rất là chờ đợi là chúng tôi sẽ làm ra những cái sản phẩm tốt, và họ sẵn sàng họ bao tiêu, họ thu mua hết tất cả những cái sản phẩm đó. Chỉ còn cách là làm cho nó giá trị nó cao hơn thì cái ngành cà phê Việt Nam mình nó mới thay đổi được. Tôi nghĩ đây là một hành trình khó, nhưng mà chúng tôi đang cùng nhau, cùng với lại các người nông dân ở tất cả các cái vùng sản xuất, đi một cái hành trình mang đến những cái giá trị rất là thật cho cà phê Việt Nam, để khẳng định cho thế giới rằng Việt Nam có cà phê tốt.